17. Tôi chỉ có thể so sánh Việt Nam với Philippines. Việt Nam ổn định hơn, an toàn hơn, không có súng trên đường phố, không có bảo vệ vũ trang trước các tòa nhà lớn như tại Philippines, sạch sẽ hơn và được tổ chức tốt hơn, thức ăn ngon hơn nhiều. Đối với mức độ giàu có cá nhân, sự khác biệt giữa người giàu và người nghèo rõ nét hơn ở Manila so với Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh, ít nhất là đối với người quan sát bên ngoài. Tuy nhiên, người Philippines nói chung cởi mở và chào đón người nước ngoài hơn trong khi người Việt Nam phần lớn, mặc dù đủ thân thiện, nhưng có xu hướng dè dặt hơn một chút. Người Philippines có khiếu hài hước tuyệt vời và có thể tự cười nhạo chính mình, một điều hiếm thấy ở Việt Nam. 18. Việt Nam khá ổn so với Philippines. Sau khi sống ở Philippines một thời gian, bạn thực sự có thể thấy khoảng cách giàu nghèo lớn như thế nào. Nó thực tế lớn như hẻm núi lớn. Nếu 9 phần 10 trẻ em bị coi là mù chữ ở đất nước của bạn thì đó là một tiếng thở dài. Trên hết, phần tồi tệ nhất là họ không nhận ra nó. 19. Đừng bận tâm đến những tên cướp khi bạn ở Việt Nam. Dù sao thì tôi cũng không cá là không có cướp, nhưng cuộc sống ở đây đầy ý thức cao về tình trạng của người khác. Ý tôi là họ có tình yêu thương lẫn nhau giữa người giàu và người nghèo, và chính phủ tập trung vào việc cải thiện chất lượng cuộc sống của họ. Hãy xem các nước phát triển khác như Mỹ hay Trung Quốc. Tôi đã có một chuyến đi đến Trung Quốc và tôi phát hiện ra có rất nhiều người già vô gia cư ở đây. Đó là bởi vì không có nhiều người chú ý đến họ, hoặc bên trên và bên ngoài chính phủ hơi ít chú ý đến vấn đề này. Tôi không có ý là không có nhà tài trợ, chẳng hạn như Mr. Beast. Tôi nghĩ người Việt Nam có truyền thống yêu nước nồng nàn, yêu Việt Nam. 20. Để trả lời câu hỏi của bạn, trước tiên chúng ta luôn hỏi chi phí sinh hoạt, lương tối thiểu, chăm sóc sức khỏe, vân vân. Nhưng chúng ta hiếm khi hỏi sức khỏe tinh thần, mức độ hài lòng, hạnh phúc. Tôi nghĩ nhiều quốc gia không có công cụ để đo lường những điều đó, ngoại trừ, chẳng hạn như Bhutan. 21. Khi tôi đến thăm Hà Nội và Sài Gòn, tôi có cảm giác như Jakarta 20 năm trước. Về trình độ phát triển, tôi cho rằng cơ sở hạ tầng và phát triển xã hội của Việt Nam còn đi sau, thậm chí còn thua cả Philippines. Điều đó không có nghĩa là cuộc sống ở đó tồi tệ hơn những quốc gia được đề cập. Chẳng hạn như lối sống và bữa ăn lành mạnh hơn của người Việt Nam đã mang lại tuổi thọ cao hơn các quốc gia khác ở Đông Nam Á. Điều này mặc dù thực tế là dịch vụ chăm sóc sức khỏe ở đó không được hiện đại hóa hoặc tinh vi bằng các nước láng giềng phát triển hơn. Sự bất bình đẳng giàu nghèo ít nghiêm trọng hơn, tôi chưa từng thấy những khu ổ chuột như ở Jakarta hay Manila ở Sài Gòn và Hà Nội. Có những khu ổ chuột nghèo đói và chật chội, nhưng không khủng khiếp như khu ổ chuột ở Bắc Jakarta. Ngoài ra, có vẻ như Việt Nam vẫn còn rất nông nghiệp ở nhiều khía cạnh, càng có nhiều người làm việc trong lĩnh vực dịch vụ và công nghiệp. Cho thấy Việt Nam đang có những bước tiến vượt bậc. Việt Nam hiện đang tiến lên rất nhanh. 22. Bạn không thể đánh giá cuốn sách qua trang bìa của nó. Của cải có được phân phối công bằng cho mọi công dân không? 80% đất đai và nền kinh tế của Indonesia thuộc sở hữu của người Trung Quốc. Có 30 triệu người Trung Quốc ở đó. Bạn có thể thấy khu ổ chuột nơi người nghèo rất nghèo ở Jakarta hay Indonesia. 23. Tùy bạn ở Hà Nội bạn ở đâu nữa. Khu phố cổ sẽ luôn như vậy, kể cả sau 50-100 năm nữa, bởi vì chính phủ sẽ bảo tồn khu vực đó và sẽ không có gì mới được xây dựng ở đấy. Chúng tôi sẽ không phá hủy nền văn hóa của mình vì những tòa nhà chọc trời. Nếu bạn muốn những tòa nhà chọc trời, hãy đến khu tài chính mới của Hà Nội, nơi hiện đại và đẹp hơn bất kỳ thành phố Đông Nam Á nào khác vì sự pha trộn giữa những tòa nhà chọc trời bằng kính hiện đại và những tòa nhà lấy cảm hứng từ Pháp. Một số phần sẽ khiến bạn nghĩ rằng bạn đang ở Paris. 24. Tôi sống ở Sumatra và hoàn toàn đồng ý. Người Indonesia có xu hướng chiên ngập dầu ít nhất 60% trong khẩu phần ăn của họ. Tôi đã ở Việt Nam được 200 ngày trong năm nay, làm việc với 99% phi hành đoàn và chế độ ăn uống của người Việt Nam. Tôi tin 10 năm nữa Việt Nam sẽ vượt qua hầu hết các sinh khác với thế hệ trẻ tiếp quản. Con người, thức ăn, âm nhạc và khiêu vũ sẽ khiến tôi quay lại sớm. Ở đây cũng có những cơ hội tuyệt vời nếu bạn dành thời gian để hiểu mọi thứ diễn ra như thế nào. 25. Tôi sống ở Việt Nam và Trung Quốc trong 18 năm qua. Tôi đã thường xuyên đi du lịch khắp Đông Nam Á. Việt Nam đang phát triển và nói chung là tốt. Nhưng có những điều khiến cho Việt Nam giàu có hơn các nước khác. Đó là trình độ học vấn cao, đất nước có lực lượng lao động kỷ luật tốt. Sự thay đổi cơ cấu GDP của Việt Nam phản ánh rất rõ điều đó. Sản xuất và dịch vụ điện tử ngày càng phát triển. Lưu lượng khách du lịch cao và sự quan tâm của các nhà đầu tư ngày càng tăng. Sự giàu có của một quốc gia được xác định bởi nền giáo dục của quốc gia đó
và mức độ hạnh phúc của người dân. Nhìn chung người Việt Nam điềm tĩnh và nhẹ nhàng, thức ăn ngon, đất nước an toàn. Đó là một đất nước đáng tự hào. 26. Tôi yêu Philippines, nhưng Việt Nam đi trước về nhiều yếu tố. Ở Việt Nam, bạn có thể thấy người khuyết tật sử dụng xe đạp côn tay hoặc xe máy 3 bánh, nhưng ở Philippines, trừ khi bạn có tiền, còn không, bạn sẽ lê lết khắp thành phố bằng những đốt ngón tay của mình. Người Việt nói với tôi, những thứ này được cung cấp bởi chính phủ. Một yếu tố khác là tình trạng vô gia cư và chăm sóc trẻ em. Ở Philippines, đặc biệt là thành phố Cebu, bạn chỉ cần đi dạo quanh chợ Carbon hoặc thậm chí là Manda Mercado để nhìn thấy nhiều người vô gia cư chết đói trên đường phố. Các nhóm trẻ em mới 3 hoặc 4 tuổi cư trú bên ngoài Manda Jollibee, một trung tâm giàu có khác. Dịch vụ chăm sóc xã hội gần như không còn tồn tại và mai thúy đang hoành hành khắp đất nước Philippines xinh đẹp. Thêm điều này vào các cơn bão hàng năm, động đất và mối đe dọa của một cơn sóng thần và các bộ phận của Philippines liên tục khởi động lại từ đầu. Tôi sống cạnh một khu ổ chuột và làm việc giữa những người hào phóng đáng kinh ngạc sống ở đó. Tôi yêu nó, tôi yêu Philippines và tôi yêu Duterte. Nhưng Việt Nam có cơ sở hạ tầng giao thông tốt hơn, giàu có hơn, được bảo vệ tốt hơn khỏi thiên tai, không có khủng bố, ít mai thúy và có mức sống tốt hơn. 27. Nó không phải là một so sánh công bằng. Mỗi quốc gia Đông Nam Á đang ở trong các giai đoạn phát triển khác nhau. Chẳng hạn, so sánh Hà Nội với Jakarta không tính đến việc chính phủ Indonesia đã tập trung phát triển vào thủ đô trong nhiều thập kỷ, trong khi các thành phố khác ở Indonesia ở tình trạng kém hơn so với nhiều thành phố khác ở Đông Nam Á. Pontianak ở Kalimantan chẳng hạn có cơ sở vật chất tồi tàn. Hơn nữa, Việt Nam, Campuchia và Lào vẫn đang quay cuồng với tác động của một cuộc chiến tranh lâu dài. 28. Nó phụ thuộc vào cách bạn định nghĩa nghèo. Malaysia và Thái Lan đang làm khá tốt. Nhưng cùng với 3 nước còn lại, Philippines đứng cuối bảng do chênh lệch về thu nhập và hoàn cảnh sống của một bộ phận dân cư khấm khá. Khi tôi đến Philippines, nghèo đói là một cảnh tượng phổ biến. Xin lưu ý bạn, có một vài khu vực đẹp và được coi là đàng hoàng theo tiêu chuẩn phương Tây, chẳng hạn như một thành phố được quy hoạch tôi quên tên. Nhưng nếu bạn ra ngoài những khu vực đó và xem nó trông như thế nào ở phần lớn các thành phố khác, bạn sẽ thấy tình trạng nghèo đói lan tràn. Thống kê về mức độ nghèo đói không vẽ nên một bức tranh rõ ràng, đặc biệt là khi nhiều người dân không có giấy tờ tùy thân. 29. Việt Nam có thể đi sau Philippines ở một số khía cạnh nhưng chắc chắn là họ đang đạt được điều đó. Ở đó có một động lực tiến lên mà các nước Đông Nam Á khác không có. Vì vậy, tôi sẽ không quá lo lắng. Với tình hình kinh tế phát triển nhanh chóng trong những năm gần đây, Việt Nam đã có những bước tiến vượt bậc trong việc giảm đói giảm nghèo, nâng cao đời sống và phát triển kinh tế. Người dân Việt Nam cũng đã có nhiều cơ hội để tiếp cận với các sản phẩm và dịch vụ tiên tiến, đem lại sự hài lòng và sự phát triển cho đất nước. Nếu bạn chưa từng đến Việt Nam, hãy đến và khám phá những điều tuyệt vời mà đất nước này đang cất giữ. Không chỉ có những cảnh quan thiên nhiên đẹp mê hồn, Việt Nam còn có một nền văn hóa đa dạng và phong phú. Và đặc biệt, đất nước này có một cộng đồng trẻ đầy năng lượng và sáng tạo. Vậy nên, đừng nghĩ Việt Nam là một đất nước nghèo khó nữa nhé. Nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về Việt Nam, hãy đến và trải nghiệm những điều tuyệt vời nơi đây.